Và nếu mày muốn để bọn mày quay ngược thời gian rồi kéo mày xuống, Hà Nội chính là nơi mà bọn tao được sinh ra. Đây là Hà Nội, xin của tao. Sao cơ, đừng có dại bật sân hàng bộ. Trung tâm bậc nhất vẫn là bờ hồ. Hà Nội xin của tao. Đây, sao cơ, dân mà tùy vẫn là ngồi chợ. Mấy thằng lâu đề vẫn luôn vẫn nợ. Tôi hát trên cảm hội, đảm hội quân. Tôi vẫn nợ. Trăng ra Lâm Phú giả vợ ốm, vào nhà nghỉ mang tên sành điệu. Xuất trình cái chứng minh thư, đóng cửa lộ thiết trên người bột đồ hàng hiệu. 3 giờ sáng cảm thấy bụng đói, ăn phở gánh ở phố hàng chiếu. Qua Bảo Khánh làm ly cà phê, về nhà ngủ thẳng đến 4 giờ chiều.